Bạn đã từng dừng lại thật sự để chỉ quan sát thị trường chưa? Không phân tích, không phán xét, không cố gắng điều khiển điều gì. Chỉ đơn giản là quan sát, như thể bạn đang nhìn thấy chính mình phản chiếu trong từng chuyển động giá. Nếu chưa, thì có lẽ bạn vẫn đang bỏ lỡ điều quan trọng nhất trong toàn bộ sự nghiệp trading của mình. Chào bạn, chào mừng đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta cùng nhau bước vào chiều sâu của tư duy giao dịch. Ở đây, chúng ta không chỉ nói về chiến lược, không chỉ mổ xẻ biểu đồ, mà là đi vào cốt lõi của tâm trí một nhà giao dịch. Nơi mà từng quyết định, từng cảm xúc, từng niềm tin âm thầm tạo nên kết quả bạn đang sống. Và hôm nay, tôi muốn mời bạn cùng nhìn lại một kỹ năng tưởng chừng đơn giản nhưng lại ẩn chứa sức mạnh vĩ đại. Quan sát. Quan sát khởi nguồn của mọi chuyển hóa. Hầu hết trader khi mới bước vào thị trường đều nghĩ rằng để thành công, bạn phải học thật nhiều kỹ thuật, nắm được thật nhiều công cụ và phản ứng thật nhanh. Nhưng càng đi lâu trên hành trình này, bạn sẽ dần nhận ra thứ tạo ra sự khác biệt không phải là tốc độ phản xạ, mà là độ sâu của quan sát. Bởi vì mọi hành động vội vàng đều bắt nguồn từ một tâm trí chưa đủ tĩnh lặng, và mọi sự tĩnh lặng đều bắt đầu từ quan sát. Không phải là loại quan sát thông thường, nhìn rồi phản ứng, mà là quan sát mà không can thiệp. Quan sát để hiểu, chứ không phải để điều khiển. Quan sát để thấy chính mình, chứ không phải để tìm cơ hội. Đó là điểm bắt đầu của một hành trình rất khác, hành trình chuyển hóa. Tại sao trader thường đánh mất khả năng quan sát? Bởi vì phần lớn chúng ta giao dịch từ nỗi sợ. Sợ bỏ lỡ, sợ thua lỗ, sợ bị sai. Những nỗi sợ này khiến tâm trí ta luôn căng thẳng, luôn lao vào hành động, như thể chỉ cần đứng yên là sẽ bị cuốn trôi. Và khi ta vội vàng hành động từ cảm xúc, ta mất khả năng quan sát, giống như một mặt hồ đang dậy sóng, chẳng thể phản chiếu điều gì rõ ràng. Bạn không thể quan sát thị trường nếu bạn đang lo lắng về tài khoản của mình. Bạn không thể quan sát chính mình nếu bạn đang mải mê sửa lệnh, chốt lời, dò tin. Quan sát chỉ đến khi bạn lùi lại, không phải lùi khỏi thị trường mà là lùi khỏi tâm trí bấn loạn của chính mình. Quan sát không phải là phân tích. Rất nhiều trader nhầm lẫn giữa phân tích kỹ thuật và quan sát thị trường. Phân tích là dùng kiến thức để suy luận. Quan sát là để sự việc tự kể câu chuyện của nó. Phân tích cần hành động của trí óc. Quan sát cần sự tỉnh thức của tâm hồn. Bạn có thể phân tích một mô hình giá, nhưng chỉ khi bạn thực sự quan sát, bạn mới nhìn ra những chi tiết tinh tế. Cách nến tạo đỉnh thấp dần nhưng khối lượng không giảm. Tâm lý thị trường đang thay đổi từng nhịp. Bạn không còn nhìn thị trường như một bức tranh 2D với các chỉ báo, mà là một sinh thể đang thở, đang vận động, đang thì thầm điều gì đó với bạn. Thực hành quan sát như thế nào? Bạn không cần một hệ thống phức tạp để bắt đầu, chỉ cần dừng lại, mỗi ngày 5-10 phút. Mở biểu đồ mà không vẽ gì cả, không đường ma, không RSI, không Fibonacci, chỉ là biểu đồ trống và một tâm trí trống. Hãy nhìn thị trường như một thiền giả nhìn vào ngọn gió, không tìm cách bắt nó, không cố hiểu nó, chỉ để cảm nhận sự tồn tại của nó. Khi bạn đủ kiên nhẫn, thị trường sẽ bắt đầu nói chuyện với bạn theo một cách mà không tài liệu nào dạy được. Quan sát chính mình, trình độ cao nhất. Thị trường là một tấm gương, nhưng thứ phản chiếu trong gương đó không chỉ là giá cả mà là chính bạn. Hãy quan sát chính mình. Khi giá đi ngược, khi bạn đang lời nhưng không dám chốt, khi bạn vừa gồng lỗ xong thì thị trường quay đầu. Tất cả những khoảnh khắc ấy đều là bài học quý giá nếu bạn đủ tĩnh để nhìn. Đừng vội vã sửa sai. Hãy quan sát phản ứng của bạn. Lắng nghe giọng nói bên trong. Tìm hiểu ai là người vừa hoảng loạn đó, ai là người đang giận dữ. Nếu bạn chưa từng quan sát bản thân khi giao dịch, thì có thể bạn chưa thực sự hiểu tại sao mình giao dịch như vậy. Sức mạnh của quan sát trong thiền định. Thiền định không phải là ngồi nhắm mắt, thở thật đều. Thiền định với trader là khả năng quan sát liên tục mà không bị đồng hóa. Bạn thấy mình đang run vì một lệnh sắp dính SL, nhưng bạn không phải là sự run đó. Bạn thấy tâm trí mình bắt đầu vẽ ra hàng loạt viễn cảnh thắng thua, nhưng bạn không phải là những viễn cảnh đó. Bạn thấy cảm xúc mình dâng trào, nhưng bạn không bị cuốn theo. Đó là một dạng thiền định đang diễn ra ngay giữa phiên giao dịch. Và điều tuyệt vời là
Bạn càng quan sát, thị trường càng ít làm bạn tổn thương, vì bạn không còn giao dịch từ phản ứng mà từ sự sáng suốt. Quan sát khi tâm không bị cuốn theo. Nếu phần trước chúng ta cùng nhau chạm tới khái niệm quan sát như một cánh cửa đầu tiên mở ra trí tuệ giao dịch, thì trong phần này, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào trạng thái nội tâm, nơi mà khả năng quan sát không chỉ được duy trì mà còn được làm sâu sắc mỗi ngày. Bởi vì quan sát thật sự không phải là một kỹ năng, mà là một trạng thái của hiện diện. Tại sao lại khó duy trì sự quan sát? Bởi vì cuộc sống hiện đại, đặc biệt trong môi trường trading, là một cỗ máy liên tục đẩy bạn về phía trước. Bạn mở biểu đồ, thấy nến tăng, lập tức muốn vào lệnh. Bạn đọc tin tức, thấy ai đó khoe lãi, lập tức thấy mình cần làm gì đó. Tâm trí bạn không ngừng chuyển động. Và bạn tưởng rằng mình đang chủ động, nhưng thực ra bạn đang bị dẫn dắt. Từng nhịp giá, từng tiếng rinh của thông báo, từng cú click chuột đều đang lấy đi một chút sự hiện diện trong bạn. Cho đến khi bạn không còn nhìn rõ điều gì nữa, chỉ đơn thuần phản ứng như một cái máy. Và đó là lý do vì sao hầu hết trader thất bại, không phải vì thiếu chiến lược, mà vì thiếu tỉnh thức. Hiện diện là gốc rễ của quan sát. Để quan sát thật sự, bạn phải có khả năng ở lại với khoảnh khắc này. Không nghĩ về lệnh vừa cắt lỗ, không lo lắng về kịch bản phía trước, chỉ ở lại với biểu đồ trong hiện tại. Chỉ quan sát một thanh nến đang hình thành, như thể đó là điều duy nhất tồn tại trên thế giới này. Khi bạn có thể làm được điều đó, thị trường bắt đầu bộc lộ sự thật của nó. Không cần đo sóng, không cần vẽ mô hình, không cần phân tích đa khung. Chỉ cần ở lại đủ lâu, mọi thứ sẽ tự kể cho bạn câu chuyện của nó. Nhưng để ở lại, bạn cần một tâm không bị cuốn theo. Tâm không cuốn theo định nghĩa trong trading, đó là khi giá biến động mạnh nhưng bạn vẫn thở đều. Khi lợi nhuận nhảy lên hàng nghìn đô nhưng bạn không vội đóng lệnh. Khi thị trường đi ngược nhưng bạn không vội sửa sai để cứu vãn. Bạn không bị tài khoản điều khiển cảm xúc, không bị thị trường đẩy bạn đi đâu, bạn ở yên trong chính mình. Quan sát từ nơi đó là sức mạnh thật sự. Quan sát là cách giải thoát khỏi nhu cầu kiểm soát. Trader thường khổ sở vì một điều, muốn kiểm soát điều không thể kiểm soát. Muốn thị trường đi theo kỳ vọng, muốn setup đẹp thì phải thắng, muốn sau một chuỗi thua thì phải có lệnh gỡ gạc. Nhưng bản chất thị trường là không chắc chắn. Mọi mong cầu kiểm soát đều là ảo vọng. Và khi bạn không kiểm soát được, bạn sẽ lo sợ. Khi lo sợ, bạn mất bình tĩnh. Khi mất bình tĩnh, bạn ra quyết định sai. Chỉ có quan sát mới giúp bạn bước ra khỏi chuỗi phản ứng này. Khi bạn quan sát, bạn chấp nhận rằng mình không thể kiểm soát thị trường. Nhưng bạn có thể kiểm soát một thứ, tâm trí của chính mình. Thực hành, nhìn mà không bám. Hãy thử một bài tập. 1. Ngày mai khi mở biểu đồ, chọn một khung thời gian. 2. Chỉ ngồi nhìn giá di chuyển, không làm gì trong 15 phút. Ghi nhận, tâm trí bạn đang nghĩ gì? Cơ thể bạn phản ứng ra sao? Có khó chịu không? Có sốt ruột không? Sau đó, lại tiếp tục nhìn. Bạn sẽ phát hiện, thứ khó chịu nhất không phải là thị trường không, mà là nỗi không thể hành động ngay lập tức. Đó là khi bạn bắt đầu nhìn thấy cái tôi trading của mình. Luôn muốn làm gì đó, luôn sợ bỏ lỡ, luôn cần kiểm soát. Và đó là lúc bạn bắt đầu chuyển hóa. Từ quan sát thị trường đến quan sát tâm. Mỗi lần thị trường làm bạn đau, đó là một cơ hội để quan sát tâm. Bạn có thể đặt những câu hỏi. Mình đang phản ứng hay đang chọn hành động? Mình đang giao dịch vì cơ hội hay vì cảm xúc? Mình đang nhìn thị trường hay bị cuốn theo một kịch bản đã định sẵn? Những câu hỏi này sẽ đưa bạn quay trở lại trạng thái người quan sát, nơi bạn không còn là con rối bị giật dây bởi nỗi sợ, lòng tham hay cái tôi muốn thắng. Bạn trở thành người thấy, chứ không còn là kẻ bị cuốn theo. Và đó là tự do thật sự trong trading. Quan sát là nghệ thuật của sự không làm gì. Trong một thế giới mà mọi người đều vội vã để làm gì đó, thì việc không làm gì lại là một nghệ thuật. Không phải là thụ động, mà là hành động từ sự tỉnh táo. Một người có thể ngồi yên 3 tiếng chỉ để đợi một lệnh, không phải vì họ lười, mà vì họ thấy rõ rằng mọi hành động sai lúc này chỉ làm mọi thứ tệ hơn. Người đó đang quan sát.
Và trong sự im lặng đó là sức mạnh. Quan sát, nghệ thuật trở về với chính mình. Chúng ta đã nói về việc quan sát thị trường mà không bị cuốn theo. Nhưng còn một khía cạnh tinh tế hơn và cũng khó nắm bắt hơn. Quan sát chính mình trong từng khoảnh khắc giao dịch. Đây không còn là một kỹ năng mà là một nghệ thuật. Bởi vì ở cấp độ sâu hơn, mọi sai lầm trong trading, từ việc vào lệnh sai, gồng lỗ quá lâu đến range trade đều là kết quả của một tâm trí không được nhìn thấy kịp thời. Tôi đang nghĩ gì lúc này? Một câu hỏi tưởng như đơn giản, nhưng hầu như không ai trong chúng ta đặt ra khi giao dịch. Bởi vì chúng ta quá quen với việc phản ứng, bản năng, như thể hành động là điều tất yếu, không thể trì hoãn. Khi giá chạy mạnh, bạn lao vào. Khi giá đi ngược, bạn gồng. Khi vừa thoát lệnh, giá quay đầu, bạn cay cú vào lại. Không có một khoảnh khắc nào để bạn dừng lại và hỏi, tôi đang làm điều này vì cơ hội hay vì sợ hãi? Tôi thật sự thấy rõ thị trường hay chỉ đang diễn lại kịch bản trong đầu mình? Sự thiếu quan sát với chính mình chính là khởi đầu cho mọi thua lỗ kéo dài. Nhận diện người đang giao dịch. Không phải lúc nào bạn cũng là chính bạn khi giao dịch. Có lúc bạn là đứa trẻ trong bạn, sợ bị phán xét nếu thua lỗ. Có lúc bạn là người cầu toàn, luôn muốn đúng, luôn phải thắng. Có lúc bạn là người bị tổn thương, vừa thua lệnh trước, giờ đang tìm cách phục thù. Tất cả những phần đó có thể đang cầm chuột, bấm lệnh, ra quyết định mà bạn không hề hay biết. Chúng ta tưởng rằng mình giao dịch với cái tôi trưởng thành, nhưng thực ra một phần vô thức nào đó trong quá khứ đang thao túng hành động. Chỉ khi bạn dừng lại để quan sát, ai đang muốn vào lệnh thật nhanh? Ai đang sợ hãi nếu tài khoản giảm thêm? Ai đang không thể buông một lệnh đang lỗ? Thì bạn mới thật sự giao dịch từ sự tỉnh thức. Thiền định trong giao dịch không phải lúc ngồi, mà lúc nhìn. Bạn không cần đợi đến giờ tắt máy, ngồi xếp bằng mới gọi là thiền. Trading là thiền. Biểu đồ là đạo sư của bạn. Từng phản ứng của bạn là cơ hội tu tập. Khi một tín hiệu xuất hiện, thay vì nhảy vào phân tích, hãy thử dừng lại vài giây và lắng nghe. Cơ thể mình có đang căng thẳng không? Hơi thở có ngắn lại không? Tay có run không? Có cảm giác gì ở bụng? Bạn đang trở thành người quan sát chính mình trong hành động. Đó là thiền. Đó là chánh niệm trong trading. Đó là cách bạn rèn luyện một bản lĩnh vững vàng nhưng không căng cứng. Một sự hiện diện sâu sắc nhưng không kiểm soát. Mỗi phiên giao dịch, một buổi thực hành thiền quan sát. Hãy thử một phiên giao dịch như sau. 1. Trước khi mở máy, ngồi thở 3 phút. Không kỳ vọng, không tưởng tượng hôm nay thị trường sẽ cho bạn điều gì. 2. Mở biểu đồ. Chỉ nhìn, không vẽ vời, không phân tích. 3. Khi xuất hiện tín hiệu tiềm năng, không hành động ngay. Quan sát thân tâm, có phần nào trong bạn đang thúc giục, có phần nào đang hoài nghi. 4. Nếu sau vài phút tĩnh lặng, bạn vẫn muốn vào lệnh, hãy vào, nhưng tiếp tục quan sát chính mình. 5. Sau khi thoát lệnh, đừng vội đánh giá, ngồi lại vài phút, nhìn lại toàn bộ hành trình cảm xúc vừa qua. Chỉ cần lặp lại thói quen này trong vài tuần, bạn sẽ ngạc nhiên. Khả năng nhận biết bản thân của bạn sắc bén như một tấm gương sạch bụi. Bạn bắt đầu thấy những mô hình tâm trí còn rõ hơn cả mô hình giá. Thấu hiểu mình hơn cả hiểu thị trường. Một trong những ảo tưởng nguy hiểm nhất của người giao dịch là nếu tôi hiểu thị trường đủ sâu, tôi sẽ thành công. Không sai, nhưng chưa đủ. Vì thị trường luôn thay đổi. Còn cái tôi giao dịch bên trong bạn lại là thứ có thể giữ nguyên suốt nhiều năm nếu không được quan sát và chuyển hóa. Một tâm trí bị dính mắc vào đúng sai, thắng thua, tiền nhiều tiền ít sẽ luôn tự tạo ra vòng lặp cảm xúc dù có đang dùng phương pháp nào đi nữa. Một câu hỏi then chốt, bạn đang nỗ lực trở thành một người hiểu thị trường hơn? Hay đang trở thành một phiên bản sáng suốt hơn của chính mình? Nếu là điều thứ hai, thì quan sát chính là con đường. Khả năng quan sát sâu, dấu hiệu của trader tỉnh thức. Trader tỉnh thức không phải là người không bao giờ sai, mà là người biết rõ mình đang sai ngay khi điều đó xảy ra. Và không bị cuốn theo sự sai đó. Một Excel không còn khiến họ mất kiểm soát. Một chuỗi thua không làm họ nghi ngờ chính mình.
Một cú FOMO không còn đủ mạnh để làm họ rối loạn, bởi vì họ nhìn thấy, và trong sự nhìn thấy đó là sự tự do. Duy trì sự quan sát giữa cám dỗ và biến động. Cho dù bạn có luyện tập kỹ đến đâu, bạn vẫn sẽ có những ngày bị cuốn theo. Thị trường tăng nóng, tin tức sốt sình sịch, bạn bè khoe tài khoản X2, X3, còn bạn vẫn ngồi đó cố giữ bình tâm. Cám dỗ không đến từ thị trường. Cám dỗ đến từ những điều bạn nghĩ rằng mình đang bỏ lỡ. Bạn thấy ai đó thắng lớn và bỗng dưng bạn nghĩ rằng mình cũng có thể. Bạn thấy thị trường chạy mạnh và tâm trí thầm thì nếu không vào ngay bây giờ sẽ không còn cơ hội. Chính trong những khoảnh khắc ấy, sự quan sát bị đánh tráo bằng kỳ vọng. Tâm trí không còn hiện diện trong khoảnh khắc nữa. Nó bắt đầu sống trong một viễn cảnh, nơi bạn đã thắng, đã giàu, đã giỏi, và bạn bắt đầu giao dịch không còn từ hiện thực mà từ ảo tưởng. Một sai lầm tinh vi, tôi đã quan sát rồi. Một trong những điều nguy hiểm nhất trong quá trình tu tập, cả trong thiền lẫn trading, là cái bẫy tinh vi mang tên tôi đã làm đủ. Bạn nghĩ rằng mình đã quan sát đủ, đã tỉnh thức rồi. Nhưng hãy cẩn thận, sự tỉnh thức thật sự không bao giờ khẳng định điều đó. Người đang thật sự quan sát sẽ luôn thấy mình vẫn còn bị cuốn theo. Chính khả năng nhận ra sự thiếu tỉnh thức mới là dấu hiệu của tỉnh thức. Còn nếu bạn nghĩ mình đã vượt qua rồi, có lẽ bạn vừa bị một lớp bản ngã mới che mắt. Vì sao việc duy trì quan sát là khó? Vì tâm trí luôn đi tìm cảm giác chắc chắn. Trading bản chất là bất định, nên tâm trí để giảm lo lắng sẽ luôn tìm cách chốt hạ mọi thứ. Setup này phải thắng. Thị trường đang tạo đỉnh. Nếu mình quản lý vốn tốt, chắc chắn sẽ không cháy. Bạn càng đi tìm sự chắc chắn, bạn càng xa rời khả năng quan sát. Bởi vì quan sát là ở lại với điều đang diễn ra dù nó bất định. Khi bạn có thể ở lại với sự không biết là khi bạn đang thật sự tỉnh. Hơi thở, chiếc mỏ neo của sự quan sát. Trong cơn hỗn loạn của thị trường, đôi khi bạn không thể kịp phân tích hay phản biện nội tâm. Nhưng bạn luôn có một chiếc mỏ neo, luôn ở đó lặng lẽ. Hơi thở. Bất cứ khi nào bạn thấy mình sắp FOMO, hãy dừng lại và quay về hơi thở. Một hơi vào thật sâu, một hơi ra thật đầy, không vội vàng, không ép buộc. Chỉ cần 3 hơi thở như vậy, bạn sẽ thấy cơn cuồng loạn đã giảm một nửa. Và điều quý giá hơn, bạn vừa chọn trở về làm người quan sát thay vì là kẻ bị kéo đi. Trong hơi thở có mặt mọi điều kiện để bạn tỉnh thức. Bạn không cần chạy đi đâu tìm kiếm thêm bí quyết giao dịch. Bạn chỉ cần dừng lại, thở và nhìn sâu hơn vào bên trong mình. Rèn luyện sự quan sát mỗi ngày. Bạn không thể đợi tới lúc thị trường biến động mới tập quan sát, giống như không thể chờ tới khi ra chiến trường mới tập bắn. Hãy biến cuộc sống thường ngày thành sân luyện tập. Khi đang chờ tín hiệu giao dịch, bạn có thể quan sát sự nôn nóng trong mình. Khi thị trường đi ngang, bạn có thể quan sát sự buồn chán dâng lên. Khi không có lệnh nào cả, bạn có thể quan sát cái tôi muốn phải làm gì đó. Mỗi khoảnh khắc đều là cơ hội để quay về. Không có gì là vô nghĩa nếu bạn có mắt của người quan sát. Trader giữ được tâm quan sát sẽ tự biến mình thành rồng giữa bầy sói. Thị trường đầy tiếng ồn, mạng xã hội, tin tức, lời khuyên, lệnh call, chúng đổ vào bạn mỗi ngày. Nhưng một người biết quan sát sẽ đứng giữa tất cả những âm thanh đó mà không bị lạc hướng. Họ không cần phải nhanh hơn người khác. Họ chỉ cần rõ ràng hơn trong chính mình. Và sự rõ ràng ấy chính là lợi thế cạnh tranh bền vững nhất, vì nó không đến từ chiến thuật mà đến từ nội lực. Mỗi lần mất kiểm soát là một lời mời quay về quan sát. Bạn sẽ vẫn có lúc sai, bạn sẽ vẫn bị cuốn theo, nhưng khác biệt ở đây là bạn không còn trách móc bản thân như trước. Bạn không tìm cách gồng lại, gỡ gạc, lấy lại phong độ. Bạn dừng lại. Bạn quan sát và học điều gì đó từ chính mình. Bạn chuyển hóa thất bại thành ánh sáng, chuyển hóa sai lầm thành thiền tập, và bằng cách đó, bạn đang lớn lên từng chút một từ bên trong. Khi quan sát trở thành bản chất, trading trở thành thiền. Bạn bắt đầu với sự tò mò, tiếp tục bằng luyện tập. Và bây giờ, có thể bạn đã bắt đầu cảm nhận một điều gì đó rất khác. Quan sát không còn là điều bạn làm,
mà là điều bạn trở thành. Nó không còn là một kỹ năng bạn nhớ ra để sử dụng, mà là một phần tự nhiên trong cách bạn hiện diện trước thị trường, trước cuộc sống. Và khi quan sát trở thành bản chất, bạn không chỉ thay đổi cách giao dịch, bạn thay đổi cả cách sống. Trader biết quan sát là người đi trong bình an, không còn gồng ép lệnh để thắng, không còn thao thức đêm vì một cú SL lớn, không còn dính mắc vào chuỗi thắng như thể nó là định nghĩa của giá trị bản thân. Một trader biết quan sát, sống trong sự nhẹ nhàng, ngay cả giữa những thị trường náo loạn. Bởi vì họ đã không còn cố làm chủ thị trường nữa. Họ đã học cách làm chủ chính mình. Khi sự quan sát chạm đến mọi mặt cuộc sống, bạn nghĩ bạn chỉ học được điều này trong trading? Không. Một khi bạn biết quan sát tâm khi lệnh chạy, bạn cũng sẽ biết quan sát cảm xúc khi cãi nhau với người thân. Một khi bạn học cách thở sâu giữa FOMO, bạn cũng sẽ biết dừng lại khi cảm thấy tổn thương trong một mối quan hệ. Một khi bạn buông được nỗi ám ảnh với thắng thua, bạn cũng sẽ buông được nhiều dính mắc trong cuộc sống. Trading trở thành một thiền đường, một nơi luyện tập, một nơi khai sáng, một hành trình trở về với chính mình. Khi trading không còn vì tiền mà vì trí tuệ. Nhiều người đến với trading để làm giàu, nhưng có những người ở lại vì họ đã tìm thấy chính mình. Tiền có thể đến, có thể đi, nhưng khả năng thấy rõ mình đang vận hành ra sao, không bị cuốn theo cảm xúc, không bị đồng hóa với kết quả, đó là điều không ai có thể lấy khỏi bạn được. Và điều đẹp nhất là bạn bắt đầu yêu trading không phải vì nó cho bạn điều gì, mà vì nó khiến bạn trở thành một con người sáng suốt hơn. Mỗi lệnh giao dịch là một bước thiền hành. Bạn không còn vào lệnh như một cuộc sát phạt, bạn đặt lệnh như một thiền giả rải bước trên cỏ sớm, chậm rãi, ý thức, hiện diện. Bạn chấp nhận kết quả, bất kể nó là gì. Vì bạn biết, mình đã làm điều đúng đắn với một tâm đúng đắn. Tâm an thì dù thắng hay thua, bạn vẫn không lệch khỏi con đường của mình. Và nếu bạn tiếp tục bước đi như vậy, lợi nhuận sẽ đến như một phần tự nhiên của quá trình. Không cần đuổi theo, không cần ép buộc. Trader tỉnh thức, người để lại dấu vết yên lặng. Họ không ồn ào, không khoe lệnh, không chạy theo trào lưu. Họ giao dịch rồi im lặng quay về đời sống. Họ quan sát rồi để sự quan sát ấy lan tỏa vào cách họ sống, cách họ yêu thương, cách họ đối diện với mọi thứ. Bạn sẽ không dễ nhận ra họ giữa đám đông, nhưng bạn sẽ thấy ở họ một điều gì đó rất tĩnh, rất thật, rất vững vàng. Họ không chỉ là trader, họ là người đang sống trong tỉnh thức, với thị trường và với cả cuộc đời. Những gì bạn tìm kiếm chưa bao giờ ở bên ngoài. Có thể bạn bắt đầu hành trình trading để tìm tiền, tự do, thành công. Nhưng sau bao năm, điều quý giá nhất bạn nhận được lại là chính mình. Một phiên bản, thấy rõ, chấp nhận, bình an và không còn muốn chiến đấu với thị trường nữa. Thị trường không còn là đối thủ, nó là tấm gương, nó phản chiếu tất cả những gì bạn cần nhìn thấy. Để quay về, bạn thân mến, cảm ơn bạn đã đi cùng tôi suốt hành trình này. Một hành trình không chỉ về kỹ năng giao dịch, mà là về sự thức tỉnh của tâm trí. Tôi không biết bạn đang ở đâu trên hành trình trading của mình. Mới bắt đầu, đã kinh qua sóng gió, hay đang loay hoay tìm lại phương hướng. Nhưng tôi biết một điều chắc chắn. Nếu bạn dừng lại để quan sát, bạn sẽ luôn biết mình phải làm gì. Vì sự thật luôn hiện diện. Chỉ cần bạn đủ tỉnh để nhìn thấy nó. Và nếu một ngày nào đó bạn không còn quá ám ảnh với lời lỗ, đúng sai, mà chỉ đơn giản là sống trọn vẹn với từng phiên giao dịch, thì lúc đó bạn đã thành công hơn phần lớn trader ngoài kia. Chào mừng bạn đã đi đến cuối cùng, và cũng là bắt đầu của một hành trình mới, trading trong tỉnh thức. Giao dịch như một hành giả. Sống như một trader giác ngộ. Nếu bạn thấy bài chia sẻ này đánh thức điều gì đó bên trong bạn, hãy để lại một bình luận. Kể tôi nghe về một lần bạn thấy rõ chính mình giữa thị trường. Không cần quá dài, chỉ cần thật lòng. Vì đôi khi những dòng chia sẻ nhỏ có thể là ánh sáng cho một ai đó đang loay hoay giữa bóng tối. Kênh Ngẫm Trading là nơi dành cho những tâm hồn tìm kiếm chiều sâu. Cảm ơn bạn đã ở đây với sự hiện diện trọn vẹn.